Trên thế giới có rất là nhiều những cái bức tranh được con người vẽ ra hoàn toàn đều có mục đích, có thể là trang trí, có thể là mang đi tặng, hoặc là vẽ tranh nhằm mục đích là truyền tải đi những cái thông điệp. Đôi khi nó còn là nỗi ám ảnh của chủ nhân sở hữu bức tranh đó. Hôm nay tôi sẽ cho các bạn xem top 10 những cái bức tranh ám ảnh nhất trên thế giới. Đầu tiên là bức tranh Cậu bé khóc do họa sĩ người Scotland Bruno Amadio sáng tác. Họa sĩ này thì chuyên vẽ những cái bức tranh về chủ đề trẻ em khóc. Các bức tranh thể hiện mọi sắc thái về hình ảnh của trẻ em khi mà đang khóc với những cái ánh mắt u buồn, thậm chí là oán hận. Có một câu chuyện bí ẩn về lời nguyền bức tranh Cậu bé khóc xuất hiện từ năm 1985 tại nước Anh, khi mà hàng loạt các vụ cháy nhà bí ẩn lan rộng trên đất nước này. Những người lính cứu hỏa trong các đám cháy đó, các đồ vật trong nhà đều bị ngọn lửa Free Fire thiêu cháy rụi. Tuy nhiên là chỉ có cái bức tranh Cậu bé khóc này thì vẫn còn nguyên vẹn, thậm chí là không bị ngọn lửa tác động đến. Sau đó thì bức tranh này đã qua tay rất là nhiều người chủ, nhưng tất cả những người chủ sở hữu bức tranh này thì đều phải chịu chung số phận, đó chính là nhà cửa bị cháy rụi hoàn toàn. Cháy một nhà thì còn bảo đen, cháy nhiều nhà thì đúng là có vấn đề. Có một cô gái tên là Dora Man đến từ Midcham đã mua bức tranh chân dung này, nhưng chỉ 6 tháng sau thì tất cả những cái bức tranh khác trong nhà đều bị phá hủy, ngoại trừ bức chân dung này. Bên cạnh đó thì cô và chị dâu của cô cũng suýt thì thiệt mạng trong một vụ cháy. Đương nhiên là bức tranh này như được khoác trên mình một chiếc áo cà sa nên không bị lửa hỏi thăm. Nhiều giả thiết cho rằng có một cái lời nguyền đeo bám cái bức tranh này. Trước tình hình trên thì một số những người dân sở hữu bức tranh đã dành hẳn một ngày ra để đốt những cái bản sao này. Nhiều ông thắc mắc là tại sao lại có nhiều bản sao đến như vậy. Thì đơn giản, ông họa sĩ này vẽ ra bức tranh, bên cạnh đó thì ông còn sản xuất hàng loạt cơ mà. Nó còn hot đến nỗi là ai cũng muốn mua để đem về treo ấy. Nhiều nguồn tin cho rằng đó là trùng hợp, bởi tranh được mua rất là nhiều, gần như là nhà nào cũng treo. Vậy nên nhà cháy, trong nhà có treo bức tranh này thì là điều đương nhiên. Còn tại sao nó khó bắt lửa thì là do tranh được in trên một cái chất liệu đó chính là bìa cứng, nên khó bị lửa phá hủy. Nghe điều vãi, chỉ có khoác áo cà sa của Đường Tăng thôi. Tiếp theo là bức Người đàn ông đau khổ. Đây là một bức tranh vô danh, chẳng biết ai là tác giả. Bức tranh này thì được vẽ bằng máu. Người sở hữu bức tranh này thì đã tiết lộ những cái sự thật rất là kinh hoàng. Nhiều người đồn là họa sĩ khi mà vẽ bức tranh ấy thì đã trộn lẫn máu với cả sơn để vẽ. Mong là thế, chứ nếu mà huyết của động vật thì mấy cái ông chú ở Việt Nam chả tiếc vãi. Khi mà tác giả vẽ xong bức tranh thì cũng là lúc mà ông kết thúc đi cuộc đời luôn. Chính vì thế bức tranh này được coi là bị ám. Sau đó thì thuộc về sở hữu của một người đàn ông có tên là C. Robinson. Robinson thì có một người bà của Robinson lúc còn sống thì luôn sợ hãi cái bức tranh này, bởi vì nó gây ra rất là nhiều những cái điều kỳ lạ, nên là bà quyết định ném nó xuống dưới tầng hầm trong suốt nhiều năm. Cái lúc mà bà qua đời thì bà đã để lại cho Robin. Sau đó thì ông này đã quyết định đưa nó ra ngoài và treo lên tường nhà vào năm 2009. Ngoài ra thì ông còn rất là hứng thú nhá. Ban đầu khi mà treo tranh lên thì ông không nghĩ rằng nó sẽ gây xáo trộn cho cuộc sống của ông, và còn gặp rất là nhiều những cái điều bất thường, khó lý giải. Cụ thể là nghe thấy những cái tiếng động lạ, một màn sương xuất hiện, những cánh cửa thì tự mở vào ban đêm, những tiếng gào thét điên dại và không biết đó đến từ đâu. Robinson thì hay tỉnh giấc vào ban đêm và thấy một cái bóng người ngồi ở cuối giường. Không chỉ ông đâu, mà tất cả những cái thành viên trong gia đình thì đều gặp ác mộng vào ban đêm. Những chuyện bí ẩn này thì xuất hiện vào khoảng 3 đến 4 giờ sáng, tính từ lúc mà ông treo cái bức tranh này lên. Sau đó thì ông này cất mẹ bức tranh này đi, tống nó xuống dưới tầng hầm như trước. Mọi chuyện thì quay trở lại bình thường. Nếu mà cảm thấy cuộc sống quá mệt mỏi và gặp nhiều ác mộng ấy, thì đăng ký ngay khóa học vẽ 2 phút, đảm bảo luôn xóa tan căng thẳng mệt mỏi, đánh bay mọi phiền muộn. Tiếp theo là bộ sưu tập tranh không tên. Đây là một tuyển tập tranh mà chính tác giả cũng không đặt tên cho bất cứ tác phẩm nào cả. Nội dung của bức tranh này là mô tả cảnh ác mộng mà ông gặp phải trong suốt cuộc đời, nhưng mà chính những cái câu chuyện xoay quanh nó ấy thì mới trở nên vô cùng là đáng sợ. Ông họa sĩ này khi mà vẽ xong bộ sưu tập thì ông đã đốt đi một trong số những cái tác phẩm trong đấy. Kể từ đó thì cuộc đời của ông họa sĩ này gặp rất là nhiều bi kịch. Vợ ông thì qua đời, 1 năm sau thì con trai ông cũng tự tử, 6 năm sau thì ông họa sĩ này bị ám sát bởi rất là nhiều những cái vết đâm trên người. Có rất là nhiều người cho rằng bất cứ ai nhìn vào bức tranh này lâu, không sớm thì muộn cũng sẽ có cái kết giống như gia đình của ông họa sĩ. Chính vì thế, ông nào không tin thì tạm dừng video này lại và ngắm nhé. Bức tranh Góa phụ trong mưa, The Rain Woman. Bức tranh này thì nổi tiếng rồi, nhiều người sở hữu nó thì phải mang nó trả lại, bởi vì họ gặp rất là nhiều những cái chuyện kinh khủng trong cuộc sống chỉ vì nhìn vào đôi mắt trong bức tranh này quá nhiều lần. Bức tranh này thì được vẽ bởi họa sĩ người Ukraine và vẽ trong vòng 5 tiếng. Họa sĩ này có chia sẻ là bị một cái thế lực hắc ám nào đó điều khiển cô vẽ bức tranh này. Sau này những cái người sở hữu bức tranh thì luôn có một cái cảm giác là bồn chồn, lo lắng, như kiểu là có ai đang theo dõi mình. Nếu mà bạn cảm thấy lo lắng và mệt mỏi, ăn là thôi. Nhân vật trong bức tranh này thì có một cái vóc dáng người rất là gầy và mảnh khảnh, đội một chiếc mũ rất là dài và đi trong mưa, sở hữu một khuôn mặt dài. Không ai biết rõ được là mắt người trong tranh có mở hay là không mở. Nhiều năm trôi qua thì những cái bí ẩn xung quanh bức tranh này vẫn chưa được giải đáp. Bức tranh The Henry Sees Him được vẽ bởi họa sĩ Bill Stoneham vào năm 1972. Gần 30 năm sau thì bức tranh này dậy sóng và được gọi với cái tên là bức tranh bị ám trên eBay.
Nhiều người sở hữu bức tranh đó cho rằng là những cái nhân vật ở trong tranh sẽ di chuyển và hoạt động vào ban đêm. Người đầu tiên sở hữu bức tranh là một nhà phê bình nghệ thuật đã hẹo trong vòng 1 năm kể từ khi nhìn vào bức tranh. Trong tranh thì có 2 nhân vật, một nam và một nữ. Đôi mắt của bé gái thì được tô màu đen hoàn toàn luôn. Thì tôi sợ phải nhìn vào mấy cái bức ảnh kiểu này luôn đấy. Phía sau 2 nhân vật này thì là một tấm kính với rất là nhiều bàn tay từ to đến nhỏ. Theo nhiều nguồn tin trên mạng xã hội, bức tranh này bị ám bởi những cái điều vô cùng lạ lùng. Trên một nền tảng mạng có tên là eBay có một dòng cảnh báo, đó chính là đừng mua bức tranh này nếu bạn là người mắc các căn bệnh liên quan đến stress và yếu tim, và nó có thể ảnh hưởng đến cả cuộc đời của bạn. The Dead Mother, người mẹ quá cố. Đây là bức tranh của một họa sĩ nổi tiếng Edward Munch. Ông này tôi có làm video rồi hay sao ấy nhỉ? Nhân vật chính trong tranh là một người mẹ đã mất do một căn bệnh tên là lao. Đứng bên cạnh bà là đứa con của bà. Nhiều người cho rằng ánh mắt của đứa bé thì luôn theo dõi họ, và thậm chí là còn nghe thấy tiếng chăn đang di chuyển khi mà nhìn vào bức tranh. Người không đầu của Laura P. Đây là bức tranh của một họa sĩ nữ vẽ cảnh của một chiếc xe ngựa cổ điển và một dáng hình không đầu ở bên cạnh. Theo tác giả thì cô không tin vào ma quỷ, nhưng mà khi cô ta vẽ đến một nửa của bức tranh thì cô ấy cảm thấy là không thoải mái và gần như là không thể hoàn thiện nốt bức tranh. Sau khi hoàn thành thì cô đã gửi đi vài nơi để làm vật trang trí. Sau vài ngày thì người ta gọi cô đến và lấy lại tranh bởi vì họ rất là sợ hãi. Người ta nói là bức tranh này bị treo lệch vào mỗi buổi sáng, mặc dù là đêm hôm trước người ta đã cân chỉnh rất là hoàn hảo rồi. Ngoài ra thì các loại giấy tờ trong phòng thì cũng đột nhiên biến mất. Khi mà tác giả đem cái bức tranh này quay trở lại về nhà thì còn đáng sợ hơn. Đồ vật trong nhà thì bị di chuyển, thường xuyên nghe thấy những cái tiếng động ồn ào. Tác giả của bức tranh cho biết nếu như được quay trở lại quá khứ thì cô ấy sẽ không bao giờ vẽ lên cái bức tranh này. Nếu mà có giá như ấy, thì tôi đã giàu rồi bà ạ. Men's Process, Ghost This Process. Đây là một bức tranh diễn tả một cảnh tượng, đó chính là kết thúc tưởng tượng trong một cuộc thám hiểm đã biến mất mà không để lại dấu vết gì vào năm 1845. Bức tranh này thì đang được triển lãm tại bảo tàng Royal Holloway tại Đại học London. Trong mỗi mùa thi tại trường đại học thì bức tranh sẽ được che phủ bởi một lá cờ, do có một tin đồn là vào những cái năm 70 của thế kỷ trước là một sinh viên đã kết thúc đi cuộc đời của chính mình sau khi vừa nhìn vào bức tranh này. Ngoài ra thì anh ta còn để lại một bức thư với lời nhắn là con gấu trong bức tranh đã bắt tôi làm cái việc đấy. Nhiều sinh viên khác trong trường thì cho biết là họ cảm thấy không hề thoải mái và khó chịu khi mà đứng gần cái bức tranh. Bức tranh Replica Love Letter. Đây là bức tranh bị ám bởi hồn ma của những cái đứa trẻ nhỏ. Mẹ ghê vãi, nổi hết cả da gà. Thôi, ông nào tò mò thì tự lên mạng tìm hiểu về bức tranh này nhá. Bây giờ cũng 12 giờ đêm mà. Chịu. Tiếp theo là bức tranh này. Nhìn qua thì các bạn cứ tưởng tôi quảng cáo, nhưng mà không. Ai mà nhìn vào bức tranh này thì sẽ được giảm giá 20% khi mà đăng ký học vẽ tại lớp vẽ 2 phút. Trên đây là top 10 bức tranh ám ảnh nhất trên thế giới. Các bạn có thể xem thêm video top 10 họa sĩ nổi tiếng nhất trên thế giới đang hiện ra ở góc bên này của màn hình. Xem đi, hay lắm. Nhớ xem nhé. Phải xem đấy.